Ấn Độ, Trung Quốc tố nhau bắt giữ hàng trăm quân lính làm tù binh. Tokyo lần đầu xét xử chính phủ Triều Tiên, cáo buộc là gì? Nga triệu hồi tùy viên Mỹ chỉ trích vụ tàu chiến xâm phạm lãnh hải. Tổng thống Biden ủng hộ Bộ Tư pháp khởi tố cố vấn của ông Trump. Sát thủ cung tên ở Na Uy có vấn đề tâm thần. Mỹ bồi thường cho gia đình các nạn nhân chết oan do đòn oanh kích ở Kabul. Sập công trình ở Myanmar khiến 1 người chết, 7 người bị mắc kẹt. Vụ cháy tòa nhà ma Đài Loan, người đàn ông kể về quyết định giúp bảo toàn tính mạng. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt, cập nhật những tin tức nóng nhất trên kênh FBNC. Căng thẳng Ấn Trung đang làm bùng nổ cuộc chiến trên mặt trận truyền thông. Hôm thứ Năm vừa qua, phóng viên Giang Sen từ thời báo Hoàn Cầu, ấn phẩm của chính phủ Trung Quốc, đã đăng lên Twitter đoạn video binh sĩ Ấn Độ bị bịt mắt và bắt làm tù binh ở Trung Quốc. Dù không cho biết thời gian quay video, phóng viên viết rằng quân đội Trung Quốc là lực lượng quân đội văn minh nhất trên thế giới về cách đối đãi với tù binh. Những người lính Ấn Độ trong video này sẽ đồng tình với tôi. Trước đó, truyền thông Ấn Độ vào tháng này đưa tin quân đội Ấn Độ đã bắt giữ khoảng 200 binh sĩ Trung Quốc cố gắng phá hủy hầm trú ẩn của đối thủ dọc theo đường kiểm soát thực tế LAC. Tuy nhiên, sau đó quan chức chính phủ Ấn Độ đã bác bỏ thông tin này. Ấn Độ và Trung Quốc vốn không thể thống nhất đường LAC trên thực tế được quy định ở vị trí nào. Báo chí Trung Quốc gần đây bác tin binh sĩ của họ bị bắt giữ, nhưng đồng thời tố cáo quân đội cản trở vô lý việc tuần tra biên giới. Họ gọi đó là hành vi bôi xấu và cố tình khiêu khích, vi phạm nghiêm trọng thỏa thuận song phương. Căng thẳng biên giới lên tới đỉnh điểm vào tháng 5 năm ngoái, tiếp đó dẫn tới cuộc đụng độ kinh hoàng ở thung lũng Gawan thuộc vùng Ladakh, khiến 4 lính Trung Quốc và 20 lính Ấn Độ tử vong. Trong những ngày gần đây, do đàm phán đổ vỡ, Trung Quốc đã diễn tập hoành tráng ở Tây Tạng và Tân Cương nhằm răn đe và dọa nát Ấn Độ. Đáp lại, New Delhi chuyển nhiều khí tài mạnh nhất của họ từ biên giới giáp Pakistan chuyển sang đối đầu với Bắc Kinh. Tòa án quần ở Tokyo hôm 14 tháng 10 vừa mở phiên tòa để xem xét hồ sơ của 5 cá nhân kiện chính phủ Triều Tiên vì những tổn thất và khó khăn mà họ phải chịu đựng trong hàng chục năm. 5 nguyên đơn nói trên nằm trong số 93.000 người Hàn vốn cư trú ở Nhật Bản đã chuyển đến Triều Tiên trong chương trình hồi hương bắt đầu vào năm 1959 và kéo dài 25 năm. Các nguyên đơn cuối cùng trốn khỏi Triều Tiên và quay lại nước Nhật. Họ đang kêu gọi bồi thường 500 triệu yên, tương đương với 4,4 triệu đô la vì những tổn hại do chính phủ Triều Tiên gây ra. Họ nói mình bị ép buộc, cưỡng bức phải sống một cuộc đời khổ sở và đói kém ở Triều Tiên. Một trong những nguyên đơn là Kawasaki Eiko, ngoài 70 tuổi, bà tới Triều Tiên vào những năm thiếu thời. Nói trước tòa, bà cho biết đã được hứa hẹn Triều Tiên là thiên đường trên hạ giới và tin tưởng vào điều đó. Theo lời bà, người hồi hương từ Nhật Bản được tự do đi lại trên đất nước, nhưng sau đó bị siết chặt dần quyền di chuyển. Kawasaki tố cáo, gia đình họ ban đầu nhận được nhiều khẩu phần là ngô và khoai tây, nhưng điều này cũng nhanh chóng ngừng lại. Các luật sư nguyên đơn cho biết đây là phiên tòa đầu tiên ở Nhật Bản mà phía bị cáo chính là chính phủ Triều Tiên. Tokyo không có quan hệ ngoại giao với Bình Nhưỡng. Phiên tòa diễn ra trong ngày 14 tháng 10, không có đại diện từ Triều Tiên tham gia. Phán quyết dự kiến sẽ có vào ngày 23 tháng 3 năm 2022. Sau phiên tòa, nguyên đơn Kawasaki cho biết bà đến Triều Tiên 61 năm trước, đã sống trong sợ hãi suốt hơn 40 năm trước khi đào tẩu khỏi quốc gia này. Bà hy vọng bản thân và những người bị hại khác có thể đòi lại công lý từ chính quyền Triều Tiên. Kawasaki nói rằng bà sẽ chiến đấu đến cùng để những ai đến Triều Tiên theo chương trình năm 1959 và sống dưới chế độ hà khắc có thể quay lại Nhật Bản và đoàn tụ với người thân của mình. Theo hãng tin TASS, Bộ Quốc phòng Nga vừa triệu hồi tùy viên quân sự Mỹ để chỉ trích những hành động thiếu chuyên nghiệp của thủy thủ tàu khu trục Chaffee của Hải quân Mỹ đã cố gắng xâm phạm vùng lãnh hải của Nga trong khu vực Vịnh Peter Đại Đế thuộc biển Nhật Bản vào hôm 15 tháng 10. Bộ Quốc phòng Nga nhấn mạnh hành động của Mỹ là vi phạm những quy định quốc tế được đặt ra để ngăn cản nguy cơ chạm trán trên biển. Trước đó, phía Nga cho rằng vào khoảng 5 giờ chiều theo giờ địa phương, tàu khu trục Chaffee đã áp sát vùng lãnh hải của Liên bang Nga và nỗ lực băng qua biên giới. Sau đó, hạm đội Thái Bình Dương của Nga đã cử tàu chống ngầm đô đốc Tribos để ngăn chặn Mỹ. Sự cố diễn ra khi Nga tập trận hải quân cùng với Trung Quốc trên biển Nhật Bản, với mục đích tăng cường khả năng phối hợp và phá ngư lôi của kẻ thù giả định bằng pháo kích.
Đáp lại những cáo buộc của Nga, quân đội Mỹ ra văn bản cho biết tuyên bố của Bộ Quốc phòng Nga về chạm trán với tàu hải quân Mỹ là sai. Vào mọi thời điểm, tàu USS Chaffee luôn thực hiện nhiệm vụ tuân theo pháp luật và thông lệ quốc tế. Tổng thống Joe Biden cho rằng Bộ Tư pháp nên khởi tố những ai được triệu tập ra làm chứng vụ tấn công đồi Capitol nhưng cuối cùng lại vắng mặt. Tôi hy vọng Ủy ban điều tra sẽ kiên quyết đến cùng và bắt họ chịu trách nhiệm, ông Biden phát biểu trước báo giới Nhà Trắng vào ngày hôm qua. Ủy ban điều tra đặc biệt của Hạ viện hôm 14 tháng 10 cho biết họ sẽ tiến hành thảo luận và biểu quyết vào thứ Ba tuần sau về cách xử lý trường hợp của ông T. Bannon, một cố vấn lâu năm của cựu Tổng thống Donald Trump. Báo cáo cho rằng vị cố vấn đã luôn từ chối hợp tác điều tra vụ tấn công Điện Capitol hôm 6 tháng 1 do nhóm biểu tình ủng hộ ông Trump tiến hành, khiến 5 người thiệt mạng. Cảnh sát Na Uy hôm 15 tháng 10 tuyên bố nghi phạm dùng cung tên và các vũ khí khác để đoạt mạng 5 người ở Na Uy, nhiều khả năng mắc bệnh tâm thần. Vụ án diễn ra trong khoảng nửa giờ ở miền nam thị trấn Khombert vào chiều thứ Tư ngày 13 tháng 10. Nghi phạm tấn công nhiều người trên đường phố, đột nhập vào nhà dân và một siêu thị. Y bị cảnh sát bắt giữ ngay sau đó đã được công bố danh tính là Espen Andersen Ratten, 37 tuổi, công dân Đan Mạch, nhưng phần lớn cuộc đời sống ở thị trấn Khombert, cũng là nơi gây án. Từ lời khai của nghi phạm, cảnh sát nghi ngờ y có vấn đề về sức khỏe tâm lý và đang được canh gác cẩn thận ở một viện tâm thần. Vụ tấn công tàn khốc khiến 4 người đàn ông và một phụ nữ thiệt mạng, tất cả trong độ tuổi từ 50 đến 70, 3 người khác cũng bị thương. Cảnh sát cho biết nghi phạm đã cải trang sang đạo hồi và từng có biểu hiện cực đoan trước khi gây án. Y hành động đơn độc. Hôm thứ Sáu, nghi phạm thừa nhận đã sát hại các nạn nhân nhưng không cho rằng đó là tội ác. Cảnh sát cho biết nghi phạm đang hợp tác điều tra và có thể bị giam giữ tới 4 tuần trước phiên tòa xét xử. Dự kiến các phiên tòa sẽ kéo dài nhiều tháng. Vụ án sát thủ cung tên là vụ tấn công gây thương vong lớn nhất ở Na Uy từ năm 2011, sau khi sát thủ cực hữu Breivik cướp đi sinh mạng của 77 người tại một trại hè, hầu hết là thanh thiếu niên. Lầu Năm Góc đề nghị bồi thường cho gia đình 10 dân thường thiệt mạng trong vụ không kích bằng máy bay không người lái sai lầm của Mỹ ở Afghanistan vào tháng 8. Số tiền không được tiết lộ và Bộ Quốc phòng Mỹ cho biết khoản bồi thường là tự nguyện. Bộ này cũng cam kết sẽ làm việc với Bộ Ngoại giao để hỗ trợ các gia đình tái định cư ở Mỹ nếu họ có nhu cầu. Trong lúc chạy đua để rút quân về nước, Mỹ đã oanh kích tại Kabul nhằm đáp trả việc 13 binh sĩ thiệt mạng do ISK tấn công cực đoan. Tuy nhiên, tình báo Mỹ đã phạm sai lầm và dẫn đến thảm kịch. Sự cố kinh hoàng này dấy lên nhiều lo ngại trong tương lai, đặc biệt là về câu hỏi liệu Mỹ có đủ sức kiềm chế ở mối đe dọa ở Afghanistan sau khi ngừng hiện diện quân sự tại quốc gia này hay không. Việc Mỹ xác nhận oanh kích sai lầm khiến dân thường thiệt mạng oan uổng, càng tạo thêm nhiều chỉ trích về tiến trình rút quân khỏi Afghanistan. Đây được xem là khủng hoảng đối ngoại lớn nhất mà Tổng thống Joe Biden phải đối mặt từ khi nhậm chức. Hôm 15 tháng 10, Tòa án Liên bang Manhattan đã mở phiên tòa xét xử Haji Nazibullah, 45 tuổi, là cựu thủ lĩnh Taliban, từng hoạt động ở tỉnh Quadat gần thủ đô Kabul. Trước đó, Haji đã bị buộc tội bắt cóc phóng viên Mỹ. Còn trong phiên tòa mới đây, y bị tố cáo sát hại 3 binh sĩ Mỹ vào năm 2008 và nhiều tội danh khác, lên tới con số 13. Tuy nhiên, Haji đều không nhận tội. Theo cáo trạng, các chiến sĩ Taliban đã nghe theo mệnh lệnh của Haji và tấn công vào căn cứ quân sự Mỹ, gây ra cái chết cho 3 sĩ quan lục quân và một phiên dịch viên người Afghanistan không được tiết lộ danh tính. Nếu tội danh được thành lập, cựu thủ lĩnh Taliban có thể ngồi tù chung thân ở Mỹ. Tuy nhiên, Haji cho rằng cáo buộc không chính xác. Tôi không thực hiện bất kỳ điều gì trong những cáo buộc đó. Có nhiều câu chuyện đằng sau. Vụ sập công trình xây dựng ở thành phố Yangon của Myanmar vào hôm qua ngày 15 tháng 10 khiến nhiều người thương vong. Lính cứu hỏa đã cứu được 3 công nhân, tìm thấy thi thể của một nạn nhân còn lại và 7 người khác vẫn đang mất tích. Sở Cứu hỏa Myanmar đã dùng nhiều máy hạng nặng để dỡ bỏ đống bê tông đổ nát, giúp tìm kiếm những người bị mắc kẹt. Chỉ huy nhóm lính cứu hỏa cho biết, nhiệm vụ đang ở giai đoạn quan trọng. Cứ mỗi giờ trôi qua, cơ hội sống sót của các nạn nhân càng ít đi. Người chỉ huy cho biết, tôi không nghe thấy bất kỳ âm thanh nào, có lẽ còn rất ít cơ hội tìm thấy người sống sót. Theo đánh giá ban đầu, vụ tai nạn xảy ra tại khu vực tòa nhà thương mại trong lúc 11 công nhân đang đổ bê tông. Là cư dân lâu năm ở tòa chung cư thuộc thành phố Cao Hùng, ông Lưu biết phải làm gì khi lửa bùng lên dữ dội đằng sau cánh cửa căn hộ. Tôi có 2 lựa chọn lúc đó, hoặc là tháo chạy hoặc là trở về phòng mình. Nếu tôi chọn chạy xuống cầu thang, có lẽ tôi đã ngạt thở vì khói mà chết rồi. Ông Lưu nói với Reuters hôm 15 tháng 10, một ngày sau trận cháy khiến 46 người tử vong. Ngọn lửa nuốt chửng tòa nhà 40 tuổi ở Cao Hùng vào rạng sáng thứ Năm là vụ hỏa hoạn gây thương vong lớn nhất Đài Loan trong vòng 2 thập kỷ.
Mặc dù không xảy ra cháy ở tầng 7, ông Lu cho biết nơi đó đã biến thành lò lửa vô cùng nóng. Người đàn ông đã hứng đầy nước vào xô và dùng chăn mền ngâm nước để đắp lên người, tránh bị ngạt khói. Tôi tự che chắn khi lửa bắt đầu bùng phát cho đến khi nó được dập tắt và lính cứu hỏa gõ cửa phòng. Nếu tôi chạy ra ngoài như nhiều người khác thì cũng đã thiệt mạng, ông Lu nói. Tòa nhà bị cháy gồm 13 tầng, trước đây rất nhộn nhịp với nhà hàng, quán karaoke, cửa tiệm và rạp chiếu phim. Nhưng khi các cửa hàng dần đóng cửa bỏ hoang, nhiều cư dân đã gọi nơi đây là tòa nhà ma. Dù vậy, ở các tầng phía trên tòa nhà vẫn còn nhiều cư dân sinh sống, chủ yếu là người cao tuổi gặp vấn đề đi lại và các gia đình thu nhập thấp. Được biết, khoảng 41 người bị thương trong vụ cháy. Giới chức Đài Loan đã ban hành nhiều chính sách khuyến khích cải tạo, xây mới nhà ở đô thị, thay thế cho các tòa nhà chung cư cũ kỹ, vốn tiềm ẩn hiểm họa lớn khi có cháy nổ và động đất. Về vụ cháy mới đây, chính quyền vẫn đang điều tra, chưa loại trừ khả năng có người phóng hỏa. Lính cứu hỏa vẫn đang chiến đấu với vụ cháy rừng Allison ở thành phố Santa Barbara, bang California. Đầu tuần này, lính cứu hỏa đã tận dụng trời lặng gió để dùng máy bay phản lực chở nước dập tắt đám cháy, vốn chỉ còn cách nông trại của cố tổng thống Ronald Reagan chưa đầy 1 cây số. Sau đó, khoảng 1.500 lính cứu hỏa đã thành công ngăn đám cháy lan tới nông trại của cựu tổng thống Reagan, nơi ông đã tiếp đón nữ hoàng Elizabeth và cựu lãnh đạo Liên Xô Mikhail Gorbachev. Dù vậy, đám cháy vẫn lan nhanh ở khu vực khác. Ngọn lửa bùng phát vào ngày 11 tháng 10, cách thành phố Santa Barbara khoảng 32 km về hướng Tây Bắc. Diện tích rừng ở California đã bị thiêu cháy lớn kỷ lục trong năm nay, với 1,7 triệu hecta bốc hỏa, tương đương diện tích quần đảo Hawaii. Người dân Kabul hôm 15 tháng 10 chỉ trích vé máy bay đắt đỏ của hãng hàng không Pakistan PAA vượt quá khả năng chi trả của họ. PAA đã đình chỉ các chuyến bay đến Kabul từ ngày 14 tháng 10, cáo buộc Taliban can thiệp quá mạnh tay vào việc vận hành. Động thái của PAA diễn ra khi chính phủ tạm thời của Taliban yêu cầu hãng hàng không cắt giảm giá vé, cho ngang bằng với thời điểm phương Tây chưa rút quân. Được biết, PAA là hãng hàng không quốc tế duy nhất vận hành chuyến bay thương mại thường xuyên đến thủ đô của Afghanistan. Taliban cảnh báo PAA và hãng hàng không Kham Air của Afghanistan có thể sẽ bị ngừng hoạt động nếu họ không giảm giá vé. Hàng ngàn người di cư đã tập trung dày đặc trên bãi biển thị trấn Necoclí của Colombia, chờ đợi được cho phép đến Panama và từ đó tiếp tục hành trình tới Mexico và Hoa Kỳ. Đa số người di cư đến Haiti và Venezuela đang mắc kẹt ở ven biển Colombia do hạn chế về số lượng chuyến tàu. Các băng nhóm chuyển người bất hợp pháp kiểm soát toàn bộ quá trình di dân này. Bất chấp nguy hiểm và phạm pháp, hàng vạn người di cư vẫn lần lượt chen chúc trên những con tàu tạm bợ và quá tải, khiến nhiều tai nạn đã xảy ra trên biển. Hôm 11 tháng 10, quân đội quốc gia Colombia đã giải cứu 21 người di cư trên một con thuyền đắm. Giới chức hai nước Colombia và Panama đang làm việc cùng nhau để tìm kiếm 6 người khác, bao gồm 3 trẻ em cũng mất tích trong vụ đắm tàu nói trên. Hàng ngàn người di cư đã đến thị trấn Necoclí mỗi năm. Tuy nhiên, quy định hạn chế COVID-19 còn khiến cho dòng người bị dồn ứ nghiêm trọng hơn, gây khủng hoảng cho các dịch vụ công và hoạt động xã hội của thị trấn. Tin tức vừa rồi cũng kết thúc bản tin nóng ngày hôm nay. Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất được phát sóng trong bản tin nóng vào 15 giờ 30 phút hàng ngày trên kênh FBNC. Mời quý vị quan tâm đón theo dõi.